Ô, các bạn công nhận là ông Trump, ông ta đi rất là nhanh ha. Sau khi cái ngày 5 tháng 1 năm 2024 á, sau khi ông ta đắc cử, ông ta đều xăng tay áo lên làm việc liền ha. Tức là ông ta vừa đề cử và vừa bổ nhiệm rất là nhiều người để mà vào cái nội các của ông ta cho nhậm chức tổng thống kế tiếp của nước Mỹ. Rằng ông ta chưa chính thức vào Nhà Trắng ha. Chúng ta phải đợi đến sau ngày 20 tây tháng 1 năm 2025 ông ta mới làm cái lễ thiên thệ để nhậm chức làm tổng thống Mỹ kế tiếp. Nhưng mà chưa vào Nhà Trắng mà đã thấy nhiều cái hiệu quả. Dụ là sau một ngày ông Donald Trump đắc cử thì chúng ta thấy cái sàn chứng khoán của Mỹ nó tăng vọt lên ha. Thứ hai nữa là đồng thời kinh tế của Trung Quốc bị tụt xuống, cũng như là cái sàn chứng khoán bên Trung Quốc nó bị giảm rất là nhiều, cũng như là cái tiền gì của Trung Cộng nó cũng bị giảm giá luôn. Và nếu bây giờ chúng ta xem những người mà ông Trump đề cử cũng như là bổ nhiệm vào cái nội các của ông ta trong 4 năm kế tiếp đây thì chúng ta có thể đoán được ha, chúng ta có thể đoán được là 4 năm thời ông Trump kế tiếp như thế nào. Đây là những người ông Trump đề cử ha, đây là đề cử, nghĩa là mấy người này phải trải qua cái cuộc phỏng vấn ở trong cái thượng viện sau đó là họ bầu nên giữ hay không. Đây là những người ông Trump đề cử. Và hiện giờ ông Trump đã đề cử 12 người trên 25 ha, tức là gần phân nửa đã được đề cử vào cái nội các của ông ta. Và theo nhiều người nhận xét những người ông ta đề cử cũng như bổ nhiệm là đây là những người có vẻ như là rất là trung thành với ông Donald Trump. Và có vẻ là nó khác đi cái lần đầu tiên ông làm tổng thống, là lúc đó ông ta là một người doanh nhân đứng ngoài môi trường chính trị, và sau khi ông ta đắc cử tổng thống lần đầu tiên ông ta bước vào môi trường chính trị tổng thống thì những người ông ta đề cử cũng như bổ nhiệm mình nghĩ đó là những cái sự đề nghị của mấy người làm chính trị lâu năm ở trong môi trường đó. Chúng ta cũng biết là cái nội các đầu tiên của ông ta đuổi rất là nhiều người, vì mình nghĩ lý do là những người đó làm việc không có hiệu quả ha. Thì ông ta là một doanh nhân mà, làm việc không được là đuổi ha. Cho nên sau này những người đó người ta rất là hận ông ta, viết sách nói xấu, cho đến khi mà ông ta chạy tranh cử với bà Kamala Harris nè, chính những người đó đứng lên phía bên bà Kamala Harris. Cho nên kỳ này mình nghĩ là ông ta sẽ làm việc rất là có hiệu quả. Thứ nhất là tại vì ông ta đã bước chân vào chính trị ở Mỹ rồi, cho nên ông ta quen biết người này người kia, ông ta biết người này trung thành hay là không trung thành ha. Nhưng mà nói như vậy không có nghĩa là tất cả những người này là sẽ làm việc tốt ha. Chắc chắn là ông ta sẽ gặp những người ông ta không thích hoặc là không có vừa lòng những cái công việc của họ làm, và có thể là bị đuổi này kia vân vân. Cái đó là không có tránh được. Nhưng mà mình tin rằng kỳ này là ông ta sẽ hiệu quả hơn lần trước. Và đây là khuôn mặt những người mà ông Donald Trump vừa bổ nhiệm ha, chứ không phải là đề cử. Bổ nhiệm nghĩa là không có cần thượng viện phỏng vấn lại, no confirmation required. Thì trong những người này chúng ta thấy có những người khuôn mặt rất là quen ha. Đó là ông phó tổng thống J.D. Vance ha. Người thứ nhì là ông National Security Advisor Michael Waltz. Và người thứ ba là ông Elon Musk. Ông Elon Musk sẽ vào cái cơ quan mới ha, cơ quan mới của Mỹ, Efficiency, Government Efficiency, nghĩa là tức là cơ quan mới này sẽ kiểm tra cái hiệu quả của những cái cơ quan khác trong chính quyền Mỹ để xem họ có phung phí tiền bạc hay không, vân vân. Và một người khác mình trước đây có nhắc tới trong video trước đây ha, đó là ông Thomas Homan ha. Ông này sẽ trở thành ông Border Jaw, tức là ông này trách nhiệm là giữ gìn biên giới của Mỹ ông này rất là mạnh mẽ. Và chúng ta có thể thấy là ông Donald Trump, cái gì mà ông hứa đó là ông sẽ làm ha. Ông sẽ bổ nhiệm hay là đề cử những người rất là mạnh mẽ để làm những công việc này. Và trong video này mình muốn nói về hai cái nhân vật cũng như là hai cái chức vụ rất là quan trọng trong cái nội các của ông Donald Trump kỳ này. Thứ nhất, ông Donald Trump đề cử ông Marco Rubio làm Bộ trưởng Ngoại giao ha. Thứ nhì là ông Michael Waltz là Cố vấn An ninh Quốc gia. Và qua cái chọn lựa của ông Donald Trump với hai người này ha, với hai ông Marco Rubio và ông Michael Waltz, chúng ta có thể đoán được con đường ngoại giao của ông Donald Trump trong 4 năm sắp tới. Và hai người này có cái điểm rất là giống nhau, đó là cái điểm về
đe dọa của Trung Cộng cho đất nước Mỹ cũng như cho thế giới ha. Và chúng ta cũng biết rằng ông Marco Rubio, ông ta có ba mẹ là tị nạn cộng sản ở nước Cuba ha. Cho nên chúng ta cũng biết mấy năm nay ông ta lên tiếng rất là mạnh mẽ đối với cộng sản cũng như là Trung Quốc. Và ông Michael Waltz, ông này được ông Donald Trump bổ nhiệm làm cố vấn an ninh quốc gia. Và ông Michael Waltz này trước đây ông ta là một người quân nhân, ông ta là Green Beret. Đây là một cái lính đặc biệt á. Sau khi ông Donald Trump chọn hai người này vào cái chức vụ rất là quan trọng như thế này thì chúng ta cũng có thể đoán được 4 năm kế tiếp dưới thời ông Trump sẽ đối đầu Trung Cộng như thế nào ha. Và sẵn đây mình xin chia sẻ lại hai cái video. Cái video đầu tiên là của ông Marco Rubio nói về Trung Quốc nè. Và video thứ nhì là ông Michael Waltz nói về Trung Quốc để chúng ta có khái niệm hai ông này sẽ làm gì ha. Xin cảm ơn các bạn. Video của ông Marco Rubio, ông ta nói về sự đe dọa của Trung Cộng đối với nước Mỹ và thế giới. Mấy bạn có thể đọc cái subtitle tiếng Việt ha. Subtitle mình để ở dưới video. Xin cảm ơn mấy bạn. To our national security and our national economic interests, geography matters. It matters for a lot of different reasons, but it matters because proximity matters. And because we see it firsthand. You know, there's economic, look at the migrant crisis that we face on the border today. Those are all people coming from places where life is not good. And at the cornerstone of why life is not good in those countries, the violence, the economic deprivations, whatever it may be, is poor governance and bad decisions made over a sustained period of time. So that alone is a national interest. But then, not to mention, we do have near-peer adversaries. We didn't 25 years ago. The United States lived in a unipolar world where we were the only show in town. Now there are at least one unprecedented near-peer adversary. The Chinese Communist Party is a challenge to the United States, unlike greater even than what the Soviet Union was, because they are a commercial rival, a technological rival, a geopolitical rival, a diplomatic rival, and a commercial one. And in addition to all of that, they are also a military threat to the country as they continue to develop. And they have an interest in the region. They want to extract minerals and have mineral rights, certainly, but they also want leverage. They want control over countries so that they'll vote with them at international fora, and ultimately so they could potentially position themselves either on a rotational basis or permanently all over the world militarily and the like. In essence, they would love nothing more than to encircle the United States and to have put themselves in a position in each of the countries, for example, that all of you have been nominated to serve in, but more broadly in the region, they want to be in a position one day to, no matter who gets elected in those countries, do whatever they want because that country owes them too much money and they own too many things in that country to break away from it. And so that's the fundamental challenge that all of you are walking into. And in the context of that is how I think we need to guide our foreign policy. And so I hope we'll have a chance to talk about that today. You know, as we go through some of the countries highlighted here in today's hearing, in Uruguay, we have a president who's been trying to work with the United States on things like reducing barriers to trade. But unfortunately, because we don't have a strategic approach to that relationship, it's not a partisan attack. I think you can say that of virtually any administration in the last 30 years. Because we don't have a well thought out and executed a strategic approach to the region, you have someone who basically feels like his only options for development are to cut a deal with the Chinese Communist Party, do a deal with the devil in that regard. In Suriname, you have a president who's struggling to manage more than $1 billion in Chinese debt that his predecessor took on. And we have this administration that has this single-minded focus on climate change and therefore doesn't seem interested in helping them develop markets and or their capabilities because it happens to be oil and gas. And in El Salvador, we have a very interesting situation. On the one hand, we've seen some of the, obviously there's been economic chaos, some of the internal political things. I'm not a big fan of everything that's been done there, but I also think it's a relationship that it's important for us to manage appropriately. And, our charge, I believe, has left post and sort of announced some strategic pause in efforts to reach out to them. So, as we talk about going there, Mr. Duncan, it's a very challenging situation and one that I'd love to hear your thoughts as to what the road forward is, because I'm hoping that we can still have a relationship in El Salvador that's pragmatic,
We don't have to clap or celebrate all the stuff people do that we don't necessarily think is good, but I also think we have a national interest concern there that needs to be balanced. In Trinidad and Tobago, the Prime Minister, unfortunately, continues to be a supporter of the Maduro regime and signing. In his own words, he is openly talking about the decline of America, replacing America as a global leader, the decline of Western values, replacing those with, what is essentially a techno surveillance state dictatorship. The first step was Tibet. The next step was Hong Kong. The next step is Taiwan. And to understand the implications, not only would they control 80% of the world's most advanced computer chips, if you look at the geography, they would control the shipping lanes into Japan, South Korea, Southeast Asia, about 50% of global GDP. So the stakes are enormous. But what we need to fully appreciate is there is the element of having a military that is ready, even though their Navy is now larger than ours, their Space Force is larger than ours, and they're tripling, not doubling, tripling the size of their nuclear arsenal. This is a 1930s era kind of, Nazi Germany sized military buildup.